Xin chào quý thính giả. Như quý vị có thể thấy, trong thời gian gần đây, thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng đã chứng kiến sự gia tăng mạnh mẽ các loại hình tài sản trí tuệ phi truyền thống, đặt ra nhu cầu bảo hộ đối với các loại tài sản này và mở rộng khái niệm sở hữu trí tuệ, cũng như hoàn thiện cơ chế bảo hộ cho những tài sản số có giá trị lớn như là thuật toán, phần mềm trí tuệ nhân tạo AI, mô hình kinh doanh hay thiết kế giao diện người dùng. Đứng trước thực tiễn đó, vào ngày 10 tháng 12 năm 2025, Quốc hội đã ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật sở hữu trí tuệ, sau đây gọi tắt là luật sở hữu trí tuệ 2025, có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2026 với nhiều quy định mới đáng chú ý. Điểm mới đáng chú ý đầu tiên đó là luật sở hữu trí tuệ 2025 lần đầu tiên quy định về yếu tố AI trong sở hữu trí tuệ với 3 nội dung nổi bật. 1. Bổ sung căn cứ phát sinh xác lập quyền sở hữu trí tuệ. Theo đó, Chính phủ sẽ có trách nhiệm quy định về việc phát sinh, xác lập quyền sở hữu trí tuệ trong trường hợp đối tượng quyền sở hữu trí tuệ được tạo ra có sử dụng hệ thống AI. Đây là một điều khoản mở cho thấy luật đã chấp nhận đối tượng sở hữu trí tuệ được tạo ra có sử dụng yếu tố AI, đồng thời cho phép chính phủ thiết kế cơ chế phù hợp trong việc công nhận quyền sở hữu trí tuệ đối với các đối tượng này. 2. Đó là bổ sung quy định về giới hạn quyền sở hữu trí tuệ. Theo đó thì tổ chức cá nhân sẽ được phép sử dụng văn bản dữ liệu về đối tượng quyền sở hữu trí tuệ đã được công bố hợp pháp và công chúng được phép tiếp cận để phục vụ mục đích nghiên cứu khoa học, thử nghiệm, huấn luyện hệ thống AI, với điều kiện là việc sử dụng này không ảnh hưởng bất hợp lý đến quyền và lợi ích hợp pháp của tác giả, chủ sở hữu quyền sở hữu trí tuệ. 3. Đó là bổ sung trường hợp hủy bỏ hiệu lực văn bằng bảo hộ. Theo đó, văn bằng bảo hộ sẽ bị hủy bỏ trong trường hợp đó là tác giả không đáp ứng điều kiện là người trực tiếp sáng tạo. Như vậy thì sự sáng tạo trực tiếp của con người được xác định là một yếu tố quan trọng để xem xét công nhận quyền sở hữu trí tuệ. Trong khi đó thì hệ thống AI lại không được công nhận là tác giả. Do đó, các cá nhân, tổ chức và doanh nghiệp cần hết sức thận trọng trong việc sử dụng AI như một công cụ hỗ trợ quá trình sáng tạo, đồng thời cần chủ động thiết lập các tiêu chuẩn, cơ chế quản trị nội bộ phù hợp để có thể vừa tận dụng hiệu quả nguồn lực từ công nghệ, vừa hạn chế rủi ro phát sinh các vấn đề pháp lý liên quan đến sở hữu trí tuệ. Điểm mới đáng chú ý thứ hai đó là luật sở hữu trí tuệ 2025 rút ngắn thời hạn xử lý các đơn đăng ký sở hữu công nghiệp đối với thủ tục công bố đơn đăng ký sở hữu công nghiệp, phản đối việc cấp văn bằng bảo hộ và thẩm định đơn đăng ký sở hữu công nghiệp. Cụ thể là về thời hạn công bố đơn đăng ký sở hữu công nghiệp đối với sáng chế, luật sở hữu trí tuệ 2025 bổ sung quy định cho phép người nộp đơn được yêu cầu công bố sớm. Theo đó, đơn được công bố trong thời hạn là 1 tháng kể từ ngày người nộp đơn có yêu cầu công bố sớm, hoặc là kể từ ngày đơn được coi là hợp lệ, tùy theo thời điểm nào đến muộn hơn. Còn đối với kiểu dáng công nghiệp, nhãn hiệu và chỉ dẫn địa lý thì thời hạn công bố đơn được rút ngắn từ 2 tháng xuống còn 1 tháng kể từ ngày đơn được coi là hợp lệ. Về thời hạn phản đối việc cấp văn bằng bảo hộ thì đối với sáng chế là 6 tháng kể từ ngày đơn đăng ký được công bố, theo quy định trước đây là 9 tháng. Còn đối với kiểu dáng công nghiệp, nhãn hiệu thì thời hạn phản đối việc cấp văn bằng bảo hộ là 3 tháng kể từ ngày đơn đăng ký được công bố. Trong khi đó quy định trước đây lần lượt là 4 tháng đối với kiểu dáng công nghiệp và 5 tháng đối với nhãn hiệu. Về thời hạn thẩm định đơn đăng ký sở hữu công nghiệp, đối với sáng chế là 12 tháng kể từ ngày công bố đơn, nếu yêu cầu thẩm định nội dung được nộp trước ngày công bố đơn, hoặc kể từ ngày nhận được yêu cầu thẩm định nội dung nếu yêu cầu đó được nộp sau ngày công bố đơn. Theo quy định trước đây là 18 tháng. Còn đối với nhãn hiệu, kiểu dáng công nghiệp, chỉ dẫn địa lý thì thời hạn thẩm định đơn đăng ký sở hữu công nghiệp là 5 tháng kể từ ngày công bố đơn. Trước đây lần lượt là 9 tháng đối với nhãn hiệu, 7 tháng đối với kiểu dáng công nghiệp và 6 tháng đối với chỉ dẫn địa lý. Ngoài ra, luật sở hữu trí tuệ 2025 còn cho phép người nộp đơn được quyền yêu cầu thẩm định nội dung nhanh đối với đơn đăng ký sáng chế, đơn đăng ký nhãn hiệu. Theo đó thì việc thẩm định nội dung sẽ chỉ được thực hiện trong vòng 3 tháng. Các cái điều chỉnh này thì nhằm đáp ứng yêu cầu cắt giảm tối đa thời gian thực hiện thủ tục yêu cầu cấp quyền sở hữu trí tuệ, đảm bảo phù hợp với thông lệ quốc tế được nêu tại Nghị quyết số 68 ngày 4 tháng 5 năm 2025 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế tư nhân, từ đó giúp các doanh nghiệp nhanh chóng được bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ, cũng như được đưa các cái đối tượng sở hữu công nghiệp vào khai thác thương mại một cách hợp pháp. Điểm mới đáng chú ý tiếp theo đó là luật sở hữu trí tuệ 2025 sửa đổi bổ sung một số quy định liên quan đến quyền tác giả. Đầu tiên đó là bổ sung một số đối tượng không thuộc phạm vi bảo hộ quyền tác giả, bao gồm ý tưởng, khẩu hiệu, tên tác phẩm một cách độc lập.
Quy định này nhằm làm rõ 3 nội dung. Một là quyền tác giả chỉ bảo hộ cách thể hiện ý tưởng, không bảo hộ riêng bản thân ý tưởng. Hai, đó là khẩu hiệu và tên tác phẩm không được coi là tác phẩm do không đáp ứng tiêu chí về tính sáng tạo và thể hiện dưới một hình thức vật chất nhất định đủ dài hoặc phức tạp để được coi là tác phẩm. Ba là tên tác phẩm chỉ có thể được bảo hộ quyền tác giả nếu không tách rời với nội dung tác phẩm. Ngoài ra, liên quan đến quyền tác giả thì Luật Sở hữu trí tuệ 2025 còn điều chỉnh khái niệm nhà sản xuất bản ghi âm, ghi hình. Trước đây thì khái niệm này được định nghĩa đó là tổ chức cá nhân định hình lần đầu âm thanh, hình ảnh của cuộc biểu diễn hoặc các âm thanh hình ảnh khác. Tuy nhiên thì Luật Sở hữu trí tuệ 2025 đã sửa đổi khái niệm này theo hướng là quy định chi tiết các cái hoạt động của nhà sản xuất bản ghi âm, ghi hình. Cụ thể đó là tổ chức cá nhân khởi xướng và có trách nhiệm đối với việc định hình lần đầu âm thanh, hình ảnh của cuộc biểu diễn hoặc các âm thanh, hình ảnh khác, hoặc sự tái hiện của âm thanh, hình ảnh đó trên bất kỳ phương tiện nào. Sửa đổi này nhằm phù hợp với quy định tại Hiệp ước của WIPO về biểu diễn và bản ghi âm và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Việc làm rõ các giới hạn quyền tác giả như tôi vừa trình bày sẽ góp phần hạn chế cái tình trạng đó là lạm dụng bảo hộ quyền tác giả để độc quyền sử dụng các yếu tố sáng tạo đơn giản. Đồng thời thì các quy định này cũng sẽ đặt ra yêu cầu buộc các cá nhân, doanh nghiệp phải thay đổi chiến lược bảo hộ các tác phẩm, có thể lựa chọn các cái cơ chế bảo hộ khác đối với ý tưởng hay là tên tác phẩm, ví dụ như là đăng ký nhãn hiệu. Bên cạnh đó, việc làm rõ khái niệm nhà sản xuất bản ghi âm, ghi hình cũng góp phần xác định chính xác chủ thể nắm giữ quyền liên quan, tạo cơ sở pháp lý rõ ràng hơn cho việc khai thác thương mại, chuyển giao và bảo vệ quyền liên quan, đồng thời giảm thiểu phát sinh các cái tranh chấp về sở hữu trí tuệ. Điểm mới đáng chú ý cuối cùng mà tôi muốn đề cập đến đó là việc Luật Sở hữu trí tuệ 2025 bổ sung quy định về nguyên tắc giải quyết khi xảy ra xung đột về quyền sở hữu trí tuệ. Theo đó, trường hợp một đối tượng có nhiều quyền sở hữu trí tuệ phát sinh hoặc được xác lập, quyền sở hữu trí tuệ phát sinh sau hoặc được xác lập sau sẽ bị buộc chấm dứt thực hiện khi việc thực hiện quyền sở hữu trí tuệ đó mâu thuẫn với việc khai thác bình thường quyền sở hữu trí tuệ đã phát sinh trước hoặc được xác lập trước. Nguyên tắc này nhằm khẳng định là trong trường hợp các quyền sở hữu trí tuệ xung đột với nhau thì quyền sở hữu trí tuệ được xác lập trước sẽ được ưu tiên. Đồng thời thì tòa án cũng sẽ căn cứ vào tình tiết cụ thể của từng vụ tranh chấp để có thể là áp dụng cái nguyên tắc này. Do đó là các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp thì cần nhanh chóng và chủ động đăng ký bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ, bởi vì việc chậm trễ thì có thể dẫn đến rủi ro là quyền bảo hộ phát sinh sau sẽ bị hạn chế hoặc bị buộc chấm dứt khi xung đột xảy ra. Bên cạnh những điểm mới mà tôi vừa trình bày, Luật Sở hữu trí tuệ 2025 còn điều chỉnh một số quy định về kiểu dáng công nghiệp, vấn đề thực thi quyền sở hữu trí tuệ, thời hạn ủy quyền đại diện trong các thủ tục liên quan đến quyền sở hữu công nghiệp. Như vậy có thể thấy Luật Sở hữu trí tuệ 2025 được ban hành nhằm hoàn thiện khung pháp lý để tạo một hành lang vững chắc và thuận lợi cho các hoạt động bảo hộ, bảo vệ và tuân thủ quyền sở hữu trí tuệ, đồng thời thúc đẩy đổi mới sáng tạo, phát triển thị trường đáp ứng nhu cầu khai thác thương mại quyền sở hữu trí tuệ, góp phần nâng cao năng suất, chất lượng, uy tín của các sản phẩm quốc gia, đồng thời tăng sức cạnh tranh của nền kinh tế. Những sửa đổi bổ sung của Luật Sở hữu trí tuệ 2025 còn tạo ra một môi trường thuận lợi cho việc nhanh chóng tiếp thu, làm chủ và ứng dụng các thành tựu khoa học, công nghệ tiên tiến của thế giới, từ đó phục vụ quá trình hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam trong tình hình mới. Hy vọng những chia sẻ vừa rồi của tôi đã giúp quý thính giả có thêm những thông tin bổ ích về Luật Sở hữu trí tuệ 2025. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chương trình và xin hẹn gặp lại ở các chương trình tiếp theo.